nhớ lại cảnh đám cưới của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, món quà sinh nhật tuyệt vời nhất chính là được làm cô dâu. Trong cuộc đời mỗi người phụ nữ, có lẽ một trong những khoảnh khắc hạnh phúc nhất chính là ngày mình được khoác lên người chiếc váy cưới trắng tinh khôi, sánh bước bên người mình yêu thương. Với Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên đình đám của làng giải trí Hoa ngữ, hình ảnh đám cưới giữa cô và Phùng Thiệu Phong từng khiến truyền thông châu Á dậy sóng. Đó không chỉ là một đám cưới lãng mạn mà còn là một món quà sinh nhật ý nghĩa nhất mà cô từng nhận được trong đời, vì chính ngày hôm ấy, cô đã trở thành cô dâu của người đàn ông mình yêu. Lễ cưới của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không tổ chức rình rang ồn ào như những cặp đôi showbiz khác, nhưng lại mang một ý nghĩa vô cùng đặc biệt. Họ chọn cách công khai mối quan hệ và hôn lễ bằng một thông báo ngắn gọn, nhẹ nhàng nhưng khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Khi ấy, fan hâm mộ trên khắp châu Á đều ngập tràn cảm xúc. Nhiều người còn nhớ rõ, ngày cô chính thức làm cô dâu cũng là thời điểm gần ngày sinh nhật của cô. Vì thế, đám cưới ấy không chỉ là một cột mốc hạnh phúc mà còn như một món quà sinh nhật lớn nhất trong cuộc đời nữ diễn viên. Khung cảnh đám cưới hôm đó được bao phủ bởi sắc trắng nhẹ nhàng và lãng mạn. Triệu Lệ Dĩnh khoác trên người chiếc váy cưới đơn giản nhưng tinh tế, toát lên nét đẹp dịu dàng mà kiêu hãnh. Cô không cần trang sức lộng lẫy hay sân khấu xa hoa, chỉ cần nụ cười rạng rỡ ấy cũng đủ làm cả căn phòng sáng bừng. Phùng Thiệu Phong trong bộ vest lịch lãm, ánh mắt anh luôn hướng về cô, người phụ nữ mà anh lựa chọn để cùng đi suốt cuộc đời. Khoảnh khắc đáng nhớ nhất là khi Triệu Lệ Dĩnh bước ra với tấm khăn voan trắng buông nhẹ trên mái tóc, tiến đến nơi chú rể đang đợi, mọi ánh nhìn đều đổ dồn vào cô, một ngôi sao từng bước đi đầy mạnh mẽ trong sự nghiệp, giờ đây lại dịu dàng, hạnh phúc như một nàng công chúa trong lễ cưới cổ tích. Đó là khoảnh khắc mà cô không chỉ là nữ diễn viên nổi tiếng mà còn là một người phụ nữ bình thường, được yêu thương, được bảo vệ, được hứa hẹn một tương lai trọn vẹn bên người đàn ông của mình. Nhiều người hâm mộ từng xúc động khi biết rằng Phùng Thiệu Phong đã chuẩn bị rất kỹ cho ngày đặc biệt ấy, anh không chỉ bí mật sắp xếp mọi thứ để cô bất ngờ, mà còn chọn đúng dịp sinh nhật của cô để nói lời hẹn ước trọn đời. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, người luôn sống khép kín, ít nói về tình cảm, điều này không chỉ là một bất ngờ lớn mà còn là sự công nhận và trân trọng của người đàn ông cô yêu. Trong khoảnh khắc đó, cô đã bật cười rạng rỡ, đôi mắt long lanh ánh nước như thể cả thế giới đều gói gọn trong ngày trọng đại này. Sau lễ cưới, truyền thông không ngừng nói về họ, một đám cưới ngọt ngào nhất làng giải trí Hoa ngữ, không có sân khấu xa hoa, không có lễ đường lộng lẫy, nhưng có sự chân thành, yêu thương và một tình cảm sâu sắc khiến nhiều người tin tưởng vào tình yêu đích thực. Rất nhiều fan đã viết những lời chúc mừng như sinh nhật hạnh phúc nhé cô dâu nhỏ, không gì tuyệt vời hơn việc sinh nhật của một cô gái trùng với ngày cô trở thành cô dâu. Bên cạnh niềm hạnh phúc, nhiều người còn cảm nhận được sự trưởng thành của Triệu Lệ Dĩnh trong tình yêu. Từ một cô gái chăm chỉ vươn lên bằng chính đôi tay mình, cô đã tìm được bến đỗ bên người đàn ông khiến cô cảm thấy an toàn. Trong lễ cưới, ánh mắt mà cô và Phùng Thiệu Phong dành cho nhau nói lên rất nhiều điều, một sự tin tưởng, một tình yêu lặng lẽ nhưng vững vàng. Trong buổi tiệc nhỏ sau lễ cưới, Phùng Thiệu Phong đã nắm tay vợ mình, nhẹ nhàng nói lời chúc mừng sinh nhật. Anh nói rằng anh muốn cả đời này đều dành sinh nhật để ở bên cô. Đó là một lời hứa giản dị nhưng đầy xúc động. Triệu Lệ Dĩnh khi ấy khẽ mỉm cười, đôi mắt lấp lánh như khắc sâu từng khoảnh khắc vào trái tim mình. Nhiều năm sau, khi người ta nhắc đến tình yêu của họ, đám cưới ấy vẫn là một trong những hình ảnh ngọt ngào nhất mà công chúng nhớ đến. Dù cuộc hôn nhân này sau đó không đi đến trọn vẹn như mong đợi, nhưng không ai có thể phủ nhận rằng họ đã từng yêu nhau thật lòng, từng có những tháng ngày rực rỡ như cổ tích, và món quà sinh nhật ấy, khoảnh khắc trở thành cô dâu, có lẽ sẽ mãi là một phần ký ức không thể xóa nhòa trong trái tim Triệu Lệ Dĩnh. Với fan hâm mộ, khoảnh khắc cô cười hạnh phúc trong chiếc váy cưới trắng tinh khôi ấy mãi mãi là một hình ảnh đẹp, nó tượng trưng cho tình yêu trong sáng, giản dị và đầy niềm tin của một người phụ nữ từng trải qua biết bao sóng gió để có được ngày đặc biệt của riêng mình. Không chỉ là một lễ cưới, đó là sinh nhật của tình yêu, sinh nhật của một khởi đầu mới. Đôi khi, hạnh phúc không cần phải ồn ào, không cần phải phô trương, một cái nắm tay, một lời hứa, một khoảnh khắc được gọi tên nhau bằng hai chữ vợ chồng cũng đủ để trở thành ký ức trọn đời. Với Triệu Lệ Dĩnh, sinh nhật năm ấy, ngày cô khoác lên mình chiếc váy cưới chính là món quà tuyệt vời nhất, vì vào ngày đó, cô không chỉ nhận được lời chúc mừng mà còn nhận được một tình yêu sâu đậm, một lời hứa mãi mãi từ người đàn ông cô từng tin tưởng. Và có lẽ, cho dù thời gian trôi qua, cho dù cuộc sống có thay đổi thế nào, khoảnh khắc ấy vẫn sẽ sống mãi trong tim cô như một bông hoa ký ức rực rỡ, đẹp, ngọt ngào và không bao giờ phai. Tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng được ví như một chuyện cổ tích đời thực giữa làng giải trí đầy thị phi. Cả hai vốn là những ngôi sao lớn, luôn giữ kín đời tư, vậy nên khi họ bất ngờ công khai kết hôn vào dịp sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, cả giới truyền thông gần như nổ tung. Không cần nghi lễ cầu kỳ, không cần một lễ cưới rình rang phủ sóng truyền thông, chỉ một tấm ảnh đăng tải và một lời xác nhận đã đủ khiến hàng triệu trái tim rung động.
Đám cưới của họ khi ấy cũng mang màu sắc rất riêng, nhẹ nhàng, ấm áp và tràn ngập cảm xúc. Khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong chiếc váy cưới trắng, những người có mặt đều nói rằng chưa bao giờ họ thấy cô rạng rỡ đến vậy. Đó không phải là ánh hào quang của một minh tinh mà là vẻ đẹp của một người phụ nữ đang tận hưởng khoảnh khắc hạnh phúc nhất đời mình. Nụ cười ấy, ánh mắt ấy, dáng vẻ ấy, tất cả đều khắc sâu vào tâm trí của người hâm mộ. Phùng Thiệu Phong khi ấy cũng đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho mọi chi tiết, từ bó hoa cưới mà anh đích thân chọn, đến bản nhạc nhẹ vang lên khi cô bước vào lễ đường. Anh muốn ngày hôm đó là một ngày không thể nào quên đối với cả hai. Và quả thật, khi anh nắm tay cô, khẽ nói, chúc em sinh nhật vui vẻ, chúc chúng ta hạnh phúc mãi mãi, nhiều người đã rơi nước mắt. Câu nói ấy, giản dị nhưng chan chứa tình cảm, đã khiến bầu không khí trở nên ấm áp đến lạ thường. Trong ánh đèn vàng dịu, họ cùng nhau cắt bánh cưới, một chiếc bánh trắng tinh khôi tượng trưng cho sự bắt đầu mới. Khi ánh sáng phản chiếu lên gương mặt cô dâu, có lẽ đó cũng là lúc Triệu Lệ Dĩnh cảm nhận rõ ràng nhất rằng mình không chỉ đón sinh nhật mà còn bước vào một hành trình hoàn toàn mới, hành trình làm vợ, làm mẹ, là một người phụ nữ của gia đình. Bữa tiệc cưới khi ấy không có quá nhiều khách mời, nhưng mỗi người có mặt đều cảm nhận được sự gắn bó và chân thành giữa hai ngôi sao nổi tiếng này. Họ không cố chứng minh điều gì, không khoa trương, chỉ đơn giản là hai người yêu nhau và muốn nắm tay nhau đi tiếp. Một điều đặc biệt khiến fan xúc động là cách Triệu Lệ Dĩnh nhìn Phùng Thiệu Phong trong buổi lễ. Ánh mắt ấy có sự tin tưởng, có sự yêu thương và cả một chút ngượng ngùng của người con gái đang bước vào một chương mới của cuộc đời. Cô từng mạnh mẽ một mình vươn lên trong giới giải trí đầy cạnh tranh, từng không muốn công khai tình cảm vì sợ áp lực dư luận. Nhưng ngày hôm ấy, cô chọn tin tưởng anh, chọn để tình yêu lên tiếng thay cho mọi lời giải thích. Sau này, khi mọi thứ đã thay đổi, đám cưới đó vẫn được nhắc lại như một kỷ niệm đẹp đẽ. Dù cuộc hôn nhân của họ không đi đến cái kết viên mãn, nhưng trong lòng người hâm mộ, ngày sinh nhật năm ấy mãi mãi là một trang sáng trong câu chuyện tình yêu giữa họ. Đó là ngày mà một cô gái mạnh mẽ, từng lăn lộn bao năm nơi phim trường, đã được trao yêu thương đúng nghĩa, và có lẽ, đối với chính Triệu Lệ Dĩnh, món quà sinh nhật đặc biệt ấy sẽ không bao giờ phai nhạt, bởi đằng sau sự lấp lánh của ánh đèn, sau tiếng vỗ tay và nụ cười rạng rỡ là một trái tim thật sự đã từng yêu, từng tin, từng mơ về một tương lai ngọt ngào. Dù cuộc đời có nhiều ngã rẽ, dù duyên phận đã thay đổi, nhưng khoảnh khắc cô khoác lên mình chiếc váy cưới ấy, vào đúng sinh nhật của mình, mãi là một phần ký ức đẹp đẽ nhất. Nó giống như một bức ảnh bị thời gian bao phủ, nhưng chỉ cần chạm nhẹ, mọi cảm xúc thuở ban đầu sẽ lại ùa về. Đó không chỉ là đám cưới của hai ngôi sao, mà là câu chuyện về tình yêu, niềm tin và những kỷ niệm mãi mãi không thể thay thế.